Xin chào các bạn. Ngày hôm nay mình xin được giới thiệu với các bạn một đoạn truyện Kiều từ câu 1473 đến câu 1527. Mảng vui rượu sớm cờ trưa, đà đào phai thắm sen vừa nảy xanh. Trướng hồ vắng vẻ đêm thanh, e tình nàng mới bày tình riêng chung. Phận bồ từ vẹn chữ tòng, đổi thay nhạn yến đã hồng đầy niên. Tin nhà ngày một vắng tin, mặt tình cát lũy lạc tình tào khang. Nghĩ ra cũng thật nên đường, tâm hơi ai dễ giữ dàng cho ta. Trộm nghe kẻ lớn trong nhà, ở vào khuôn phép nói ra mối đường. E thay những dạ phi thường, dễ dò rốn bể khôn lường đáy sông. Mà ta suốt một năm ròng, thế nào cũng chẳng giấu xong được nào. Bấy chày chưa tỏ tiêu hao, hoặc là trong có làm sao chăng là. Xin chàng kíp liệu lại nhà, trước người đẹp ý, sau ta biết tình. Đêm ngày giữ mức giấu quanh, rày lần mai lửa như hình chưa thông. Nghe lời khuyên nhủ thong dong, đành lòng sinh mới quyết lòng hồi trang. Rạng ra gửi đến xuân đường, thúc ông đã vội dục chàng ninh ra. Tiện đưa một chén quan hà, xuân đình thắt đá dạo ra cao đình. Sông tần một dải xanh xanh, noi thoi bờ liễu mấy cành dương quang. Cầm tay dài ngắn thở than, chia phôi ngừng chén hợp tan nghẹn lời. Nàng rằng non nước xa khơi, sao cho trong ấm thì ngoài mới êm. Dễ lòa yếm thắm chôn kim, làm chi bưng mắt bắt chim khó lòng. Đôi ta chút nghĩa đèo bồng, đến nhà trước liệu nói sòng cho minh. Dù khi sóng gió bất tình, lớn ra uy lớn tôi đành phận tôi. Hơn điều giấu ngược giấu xuôi, lại mang những việc tày trời đến sau. Thương nhau xin nhớ lời nhau, năm chày cũng chẳng đi đâu mà chày. Chén đưa như bữa hôm nay, chén mừng xin đợi ngày này năm sau. Người lên ngựa kẻ chia bào, rừng phong thu đã nhuốm màu quan san. Dặm hồng bụi quấn chinh an, trong người đã khuất mấy ngàn dâu xanh. Người về chiếc bóng năm canh, kẻ đi muôn dặm một mình xa xôi. Vầng trăng ai sẽ làm đôi, nửa in gối trước, nửa soi dặm trường.